cây nhất chi mai này, hiểu không? Hoa nhất chi mai hay còn gọi là cây tùng tuyết mai đấy, đẹp lung linh, hoa to đẹp. Hoa đổi từ màu trắng sang màu hồng rồi màu đỏ. Nụ trên này nụ nhỏ chi chít, dày chi chít luôn, nụ của hoa chi chít luôn, giống tùng tuyết mai này hay còn gọi là nhất chi mai này có thể cho ra hoa quanh năm các bạn nhé, cho hoa quanh năm và rất là sai hoa, cây sống rất là khỏe, sống lâu năm. Cây cao trên 1 mét, cây cao trên 1 mét.